quốc gia có rượu ngon nhất thế giới. Trong một quán thịt chó, có mấy tay bượm rượu người Nhật, Mỹ, Châu Phi và Việt Nam đang cãi nhau xem rượu nước nào ngon nhất. Thằng cha người Nhật thì khoe: rượu sake của nước tao ngon nhất. Chỉ cần uống một ly thôi nhá, là có thể tưởng tượng ra em Fukara đang tắm. Mà uống đến ly thứ hai nhá, là dám đi gã mấy thằng Yakuza solo luôn. Bố người Mỹ nghe vậy liền xua tay nói: chưa là gì nhá, rượu whisky của nước tao mới là đỉnh. Chỉ cần một ly thôi nhá, là dám vác súng ra là hỏi cảnh sát là có thích ăn kẹo đồng không. Thanh niên Châu Phi thấy thế liền bĩu môi: cũng chỉ là muối. Rượu làm từ shit voi của chúng tao nhá mới là ngon nhất. Chỉ cần một chai thôi nhá, là có thể tay không đi bắt sư tử. Nghe vậy, anh giai người Việt Nam liền đập bàn nói: tất cả rượu của chúng mày nhá, đều là đồ bỏ đi tất. Đặc sản rượu nước chuối của nước tao mới là cực phẩm. Mới chỉ cần ngửi mùi thôi nhá, là đã dám làm cái điều mà tất cả những thằng đàn ông đã có vợ đều sợ. Điều gì? Đó là chiều vợ lúc nó đang lên cơn.